Nhà ấm áp như vầng thái dương, ngọt ngào như dòng nước trôi đầu nguồn. Suốt đời vì con gian nan, ân tình đậm sâu bao nhiêu. Cha ơi cha già rồi, và còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào có phải trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ. Và con ơi chớ bao giờ dối gian, nghèo thì cho rách, rách sao cho thơ. Những lời của cha năm xưa con nguyện ghi sâu trong tim. Cha ơi cha già dấu còn nhớ mãi những ngày tháng qua. Kỷ niệm năm nào có phải trong lòng, nhớ hoài tuổi thơ bên cha, gian khổ ngày đêm chăm lo, mong muốn con được lớn. Còn nhớ những ngày ấy, những đêm trường xa lạnh, và cha nằm ôm con sưởi ấm những cành dài, nhẹ nhàng hôn con và cha khẽ nói: này con yêu ơi, con hãy nhớ. Con ơi chớ bao giờ dối gian, nghèo thì cho sạch, sạch sao cho. Thank you.
cha tôi, tóc ngả màu phai. Cha tôi đời phong sương mấy ai lo cho đàn con đến lớn không từ thuở chào đời. Quản chi nắng mưa dài quằn dài gánh cả cuộc đời. Cha tôi áo bạc sườn dài, cha tôi đắng cay bao ngày mà nào than chi mong con khờ lòng luôn ấm no. Khó khăn nhọc nhằn cha không màng tháng ngày gian nan. Tình cha bao dạt dào, cha đã xa rồi, bỏ lại đàn con cút côi, bỏ lại mẹ yêu bao đêm ngày trong ngóng trời xa. Nhưng nay còn đâu cơn mưa bão trong đời, con nước ngược xuôi. Đời con trẻ mồ côi, tiếng gió kêu than tìm đâu người cha thuở nào. Nức nở quặn đau giờ đây thiếu vắng cha rồi. Nghẹn ngào con thơ côi cút giữa đêm trường, mẹ hiền quặn hiu đành lẽ bạn trong đời. Còn có cha tài năng tài đời, mất cha rồi trôi nổi dòng sông. Thuyền con lạc bến lóng đông, ai nâng ai đỡ giữa dòng ngược xuôi. Nhưng nay còn đâu cha tôi mãi xa rồi, thương nhớ làm sao. Tình cha bao dạt dào, cha đã xa rồi, bỏ lại đàn con cút côi, bỏ lại mẹ yêu bao đêm ngày trong ngóng trời xa. Nhưng nay còn đâu cơn mưa bão trong đời, con nước ngược xuôi. Đời con trẻ mồ côi, tiếng gió kêu than tìm đâu người cha thuở nào. Nức nở quặn đau giờ đây thiếu vắng cha rồi. Nghẹn ngào con thơ côi cút giữa đêm trường, mẹ hiền quặn hiu đành lẽ bạn trong đời. Bye.
nói, khẽ ôm chầm khi con đang ngủ say. Những cay đắng cuộc đời cha nhận lấy, những lúc buồn cha nào để con hay. Tình cha lớn hơn trăm ngàn con sóng, lớn hơn cả thiên hà bao la. Những vất vả không làm cha gục ngã, nắng mưa nào cũng chẳng làm sờn vai cha. Vòng tay ấm cha nhìn mẹ ôm con, đứng đằng sau gian dòng vòng tay che chở lấy. Giờ đời con vấp ngã lắm buồn lầy, để con trẻ bước qua. Cha yêu ơi, con thương cha nhiều lắm, hãy cho con xin một lần thứ tha. Thời gian qua con đã vô tâm làm cha đau. Cha yêu ơi, con thật sợ lắm, sợ một ngày không còn cha bên con. Sợ vòng tay cha mãi xa con một đời, bởi con chỉ có mình cha thôi.
nhà tập trung vô nha. Cả nhà tập trung vô lại. Thưa cha mẹ, con xin gửi đến cha mẹ những lời nói từ trái tim mà con ấp ủ bấy lâu. Càng lớn lên, con càng hiểu rằng công ơn, tình thương cha mẹ dành cho con sâu đậm bao nhiêu. Những tháng ngày gian nan cực khổ, mẹ cha nuôi con khôn lớn, con luôn ghi nhớ mãi suốt đời. Con vì con lạy mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con được là bao. Năm dài tháng rộng gian nan nuôi đàn con khôn lớn nên người. Ân tình sâu đậm mẹ cha thương con vớ vẩn. Nhớ những đêm lạnh giá trong con dưới ấm trong lòng. Nhớ những ngày con ốm đau, mẹ thương con thức trắng đêm thâu. Về đây bao năm ngược xuôi bốn ba thăm lại mẹ cha, đêm ngày mong chờ tin con mừng con lạy mẹ cha, ơn cha nghĩa mẹ con đời được là. Bây giờ con đã về đây, nhưng mẹ cha nơi chinh suối chân mây. Ơn sâu nghĩa nặng là đây, con luôn ghi nhớ trong lòng. Đàn con chưa hiểu gì đâu, ơn cha nghĩa mẹ khắc sâu trọn. Nơi chinh suối chân mây ơn
là đây con luôn ghi nhớ trong lòng. Đạo con chưa hiểu đi đâu, ơn cha nghĩa mẹ khắc sâu trong đời. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi. Núi Thái Sơn ngã bóng cuối trời. Con ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con cứ ngỡ rằng rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi. Núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi. Núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Cha ơi, con nhớ cha, con nhớ cha nhiều lắm. Con là sóng chảy xiết xeo ca, cha là núi đứng lại và nhớ, dõi theo con với cả cuối tình nồng. Như dòng lệ thấm xuống đại dương, cha ơi, con khóc cha. Cha ơi, con nhớ cha nhiều lắm. Cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi Thái Sơn không bao giờ ngã xuống. Con cứ ngỡ rằng bàn tay cha mãi mãi bên con. Nhưng hôm nay bóng dáng cha đã khuất xa rồi. Núi Thái Sơn ngả bóng cuối trời, còn ở lại với nỗi đơn côi, gọi thầm tên cha, cha ơi, cha ơi. Con cứ ngỡ rằng núi đá kia muôn đời đứng vững. Con
rồi mai đây được báo hiếu công ơn. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn chìm giữa biên đời, có dòng lệ thấm xuống đại dương. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn con. Nhưng hôm nay tấm thân cha về với cát bụi, núi Thái Sơn tìm đến cội nguồn, có dòng lệ thấm xuống hồn.
Oh,
ông bái, ông bái, ông bái, ông thank you.
Yeah.
Thank you.
đêm qua, lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thầm cuồng chăm lo. Nhớ hoài ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con coi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã quá xa về cuối nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa hơn. Những ơn tình con không biết sao để biết thành lời. Lại một đêm trôi qua, lòng vẫn nhớ hoài về cha. Bao năm nhọc nhằn gian nan, hy sinh suốt đời cho đàn con. Cha vẫn luôn dạy dỗ chúng con, sống sao nghĩa tình trước sau. Lúc con ốm đau, người đêm trắng đêm, mắt sâu thâm cuồng chăm lo. Ngày tháng thơ dài, bên mái tranh nghèo đầy tình thương. Nhớ hoài hình bóng cha già, cho con hơi ấm đêm thương đêm. Bóng cha già nay đã khuất xa về cuối nẻo đời. Mất cha rồi con mới hiểu, không đau thương nào xót xa. Nhắm mắt cho tôi tìm một thoáng hương xưa, cho tôi về đường cũ nên thơ, cho tôi gặp người xưa ước mơ, hay chỉ là giấc mơ thôi. Nghe tình đang chết trong tôi, cho lòng tiếc nuối xót thương suốt đời. Nhắm mắt
ôi sao nửa hôn bỗng thương đau, ôi sao ngàn trùng mãi xa nhau, hay ta còn hẹn nhau kiếp nào? Em ở đâu? Anh ở đâu? Có chăng mưa sầu buồn đến mắt sâu, nhắm mắt chỉ thấy một chân trời tím ngắt, chỉ thấy lòng nhớ thương chất ngất, và tiếng hát và nước mắt. Đôi khi anh muốn tin, đôi khi anh muốn tin, ôi những người khóc lẻ loi một mình. Nhắm mắt cho tôi tìm một thoáng hương xưa, cho tôi về đường cũ nên thơ, cho tôi gặp người xưa ước mơ, hay chỉ là giấc mơ thôi? Nghe tình đang chết trong tôi, cho lòng tiếc nuối xót thương suốt đời. Nhắm mắt, ôi sao nửa hôn bỗng thương đau, ôi sao ngàn trùng mãi xa nhau, hay ta còn hẹn nhau kiếp nào? Em ở đâu? Anh ở đâu? Có chăng mưa sầu buồn đến mắt sâu? Nhắm mắt chỉ thấy một chân trời tím ngắt, chỉ thấy lòng nhớ nhung chất ngất, và tiếng hát và nước mắt. Đôi khi anh muốn tin, đôi khi anh muốn tin, ôi những người khóc lẻ loi một mình. Ôi những người khóc lẻ loi một mình. Sao lá sầu dội rơi về lại cô hương, giữa chiều buồn nhớ thương, lệ nhỏ mắt dương khóc cha đã xa ngàn phương. Con ngỡ thời gian tuổi thơ mới như hôm nào, cha vẫn bên nắng mưa dãi dầu ngược xuôi, nụ cười của con nỗi buồn nào của cha, bạc màu tóc pha để con chui bước trong
nhớ cha thân thờ, tiếng em khờ gọi cha trong giấc mơ. Mưa chẳng buồn rơi mà nước mắt sao tuôn trào, con vẫn từng đêm nhớ cha xót lòng dạ đau. Dù rằng núi cao có mòn biển có vơi, trọn đời khắc ghi tình cha tha thiết êm đềm. Trong giấc mơ mưa chẳng buồn rơi mà nước mắt sao tuôn trào, con vẫn từng đêm nhớ cha xót lòng dạ đau. Dù rằng núi cao có mòn biển có vơi, trọn đời khắc ghi tình cha tha thiết êm đềm. Dù rằng núi cao có mòn biển có vơi, trọn đời khắc ghi tình cha tha thiết êm. Chương trình lễ tang hôm nay đã đến giờ hành lễ, tiểu lễ đại diện tổ nghi lễ xin kính mời ban ngay quản hộ đạo phải là
cùng đại diện gia đình thân quyến, quý hàng huynh, quý hàng tỷ, quý ban ban thế sự hướng về để lễ cho quý vị thông qua chương trình lễ. Kính hội thánh, kính chính quyền địa phương, kính ban cơ bản hội đạo xã Trà Là và ban cơ bản hội đạo xã Sức Dinh, kính quý chức sắc, quý quốc kiệt, quý ban ban thế sự, kính quý đồng đạo lưỡng phái. Hôm nay là ngày 23 tháng 11 của năm Kế Mão, tại nơi tổ nghi lễ một thuộc hội đạo xã Trà Là có Hiền Quân cố phó vị sự Nguyễn Văn Lý 79 tuổi đã lâm cơn bệnh tình và qua đời vào lúc 16 giờ ngày 22 tháng 11 năm Quý Mão. Theo tôi yêu cầu gia đình tiến hành đám tang theo thức tôn giáo của đài được tổ chức thịnh ban cơ quản, nên tổ nghi lễ chúng tôi cùng quý thần huynh, quý thần tỷ, quý ban tang thế sự đến đây để hành lễ tang cho gia đình. Vậy hôm nay lúc giờ hành lễ để thông qua chương trình như sau: phần thứ nhất phần thanh điện quốc tế, phần kinh tế của ba bài kinh, một là vợ tế chồng, hai là con với cha, ba là em với anh, phần thứ nhì phần tuyên dương công nghiệp, phần thứ ba phần niệm hương, phần thứ tư là phần phụ tế, phần thứ năm phần đáp tạ gia đình, sau cùng là phần cầu siêu. Và tiếp theo chương trình cùng ngày hôm nay vào lúc 20 giờ của chương trình hòa nhạc do ban nhạc hội đạo phải là thực hiện. Chỉ có thể chính trình lên quý minh, quý tỷ, quý văn tăng cái sự được cam tường ngay minh. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Nhớ lên cái bản mà đạo Cà Là đến trước mình lên để tương đương với người đang cầm cái phần. Như trai giới, ngũ giới cấm, tứ đại điều quy, dân lệnh hội thánh và ban cai quản hiệp cùng chức việc chăm lo đạo sự.
đồng tâm hiệp lực cùng anh chị em trong tổ nghi lễ lo làm tròn nhiệm vụ. Mặc dù hoàn cảnh gia đình cũng có đôi lúc khó khăn, nhưng Hiền Quy cũng cố gắng sắp xếp công việc vừa lo gia đình cũng như việc đạo được Hội Thánh khó giao. Tờ nghị nghiệp số 198/94 LV chấp thuận cho vị Nguyễn Văn Lý sinh năm 1945 được nghỉ việc phó trị sự theo đơn xin với lý do không liên công việc. Đề ngày 5 tháng 12 năm Mậu Tuất dương lịch ngày 10 tháng 1 2019, do ngày đầu sư Phượng Tấm Thanh trưởng quản Hội Thánh ký tên đóng dấu. Công nghiệp thành đạo được 12 năm 2 tháng không ngày. Phàm có người ai sinh ra cũng không tránh khỏi phấn thân vào con đường tứ khổ như sanh, lão, bệnh tử. Trong thời gian gần đây, Hiền Quy lâm bệnh kéo dài, gia đình đã tận tâm chờ giữa thuốc thang để tìm thuốc thay thầy giỏi, mong đem lại sự sống. Nhưng lực quá công đã định, hãy có sanh hắc có tử, nên Hiền Quy đặt chút hơi thở cuối cùng, nhẹ nhàng nhắm mắt xuôi tay vào lúc 16 giờ ngày 22 tháng 11 năm Quý Mão, dương lịch ngày 3 tháng 1 năm 2024 tại Tư Gia. Dẫu biết rằng trần gian là cõi tạm, sống mà ở thắp về, đó là định lực của tạo hóa đã an bài, và sự mất còn là do định lực của đấng quá công đã an bài trong mọi kiếp sanh của con người nơi trần thế. Và tuổi thọ cũng có giới hạn, thì làm sao tránh khỏi sự đau thương. Trong lòng lúc tử biệt thân ly, dầu bậc nào đi chăng nữa cũng không khỏi rơi châu đổ lệ. Sự ra đi của Hiền Quy là một mất mát lớn trong gia đình. Đã mất đi một người chồng, người cha, người ông kính mến, đã dày công nuôi dưỡng, dạy bảo con cháu từ bé thơ cho đến lúc trưởng thành. Đồng đạo mất đi một chức việc hiền hòa kính mến. Kính thưa Tam Quyến, sau khi nhận được tin buồn này, ban cơ bản họ đạo và chức việc cùng đồng đạo trong và ngoài họ đạo vô cùng thương tiếc. Hôm nay Hiền Quy đã làm xong nhiệm vụ của một kiếp sanh giữa gia đình và đạo, Hiền Quy thanh thản ra đi trở về mái mạng Ngọc Thư Cung. Trong giờ phút trang nghiêm của buổi lễ đăng tế điện cầu siêu hôm nay, một lần nữa tiểu phẩm xin phép được thay mặt Hội Thánh ban cơ bản họ đạo xin nhắc lại công nghiệp hành đạo của Hiền Quy. Trước khi dứt lời, kính mời quý chức sắc, quý chức việt, các ban bộ và đồng đạo hiện diện nơi đây hướng về thiên bàn đồng thanh tấm cầu nguyện Đức Chí Tôn, Đức Phật Mẫu, các đấng thiêng liêng, Địa Tạng Vương, Bồ Tát cứu độ cho chân linh cốt của phó trị sự Nguyễn Văn Lý, hưởng trung thọ 79 tuổi, được nhẹ nhàng siêu thanh tịnh độ nơi cõi thiêng liêng hàng sống, và xin thành kính tâm ngưu cùng tăng gia miếu viếng nay. Kính mời ban kế quản, chức sắc, chức việc, hàng phẩm, chánh trị sự bước vào để địa phương trân trọng kính mời. Thank you.
Thị Hương đang tổng kính mời Phó Thị sự thông sự đến trước bàn lực để bái lễ cho tổng kính mời. Thank you.
Xin cảm ơn.